Việc học là cái priority, chỉ có học thì mới đưa con người trở nên đó là tốt đẹp hơn, xã hội này tốt đẹp hơn thôi. Nhưng mà cái momentum á là con mình á là để đi học xong rồi về nó ăn chút xíu bắt đầu nó học bài, làm homework, rồi sau đó làm homework thì mình mới nên cho con chơi. Tại vì khi mà em cho con chơi á là khoảng 2 tiếng đến 3 tiếng bắt đầu con nó mệt rồi. Khi mà con mệt rồi là con chỉ muốn ngủ thôi, chứ không còn thời gian nữa mà đi học nữa, hay là không còn cái năng lượng để học nữa. Đó nên cái môi trường học của các em nó chiếm hết 80% trong cái cuộc đời của các em rồi, là sáng đi học tới chiều tối rồi về ăn cơm ngủ. Nên những cái chuyện gì mà xảy ra trong cái môi trường của các em á là những cái chuyện mà rất là lớn so với cái cuộc đời của các em. Nên mình cha mẹ nè hay là thầy cô nào phải quan tâm đặc biệt cái tính tâm lý của trẻ em nữa. Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh The Hustle Network, nơi chia sẻ những câu chuyện khởi nghiệp, những kinh nghiệm, trải nghiệm quý báu về con đường đi đến thành công. Và mình là Linh Đà Lưu, người sẽ đồng hành cùng bạn xuyên suốt hành trình này. Giờ thì sip some hustle juice, let's get in the mood, chúng ta bắt đầu thôi nào. Và rất vui khi hôm nay đã chào đón vị khách mời đặc biệt. Và Linda đã biết chị Jenna được một thời gian, Linda rất là ngưỡng mộ hành trình đạt được thành công của chị ấy. Và rất là may mắn hôm nay Linda đã mời được chị đến để có dịp tâm sự và kết nối và chia sẻ. Chị có thể giới thiệu chút xíu về chị được không? Hi Linda và hi các bạn đang nghe đài của The Hustle Network. Thì mình là Gina, từ nhỏ là đã học về giáo dục rồi. Thì Gina cũng được may mắn là mình theo cái ngành giáo dục. Gina học ở Bachelor và thạc sĩ cũng là về giáo dục luôn. Ừ. Rồi trước khi mình đi sâu vô cái câu chuyện đó thì mình hãy tới với một cái chương trình chút xíu, đó chính là mình hãy chọn một cái câu hỏi mystery question nha. Vậy. Yeah. Chị mở cái này ha. Dạ. Chị mở ra luôn ha. Dạ. Ok. Giống như mở quà vậy. Giống mở quà. How does your closest friend describe you? So có nghĩa là cái người bạn thân nhất của chị mà diễn tả về chị đúng không? Cái này chắc phải hỏi bạn chị quá, tại sao chứ sao chị biết được. Chị nghĩ là chị cũng chỉ có 1-2 người bạn thân thôi. Thì những cái người bạn thân đó chơi với chị là mười mấy năm rồi. Thì chị nghĩ là họ cũng thích chị thì mới chơi giống như vậy. Thế chị không biết họ describe chị như thế nào. Thì lúc nào họ cũng nói chị là một cái đứa mà một cái người bạn mà rất là lắng nghe và hiểu họ, và cái gì bí mật nhất là họ cũng nói với chị cả. Thì đó là chị được may mắn cái phần mà người ta tin tưởng chị và nói hết những cái bí mật của họ, và chị là người đưa ra những cái mà suy nghĩ thật lòng nhất. Và cho dù mà có khó nghe đi chăng nữa thì chị vẫn phải nói, thì đó là cái mà chị muốn cho bạn chị lúc nào cũng là tiến lên và tốt đẹp nhất. Còn nếu mà để cho em describe về chị nha, thì em thấy là cái lần đầu tiên mà em biết chị đó là Linda biết là cái chị này không có quen biết Linda nha, nhưng mà willing to support nha, rất là em muốn gì chị có thể giúp đỡ em. Tại vì cái mà Linda thấy của chị Jenna là chị Jenna thích giúp đỡ những cái bạn trẻ, những cái bạn mà chịu khó làm việc đó, chịu khó làm ăn, nhiệt Chị nghe tình. giống như chị già quá rồi. Kiểu các bạn trẻ. Yeah. Rồi bây giờ mình đi vô cái podcast nha. So em biết là chị gắn bó với cái ngành giáo dục, thì tại sao chị lại muốn gắn bó với cái ngành giáo dục trong khi có rất là nhiều cái ngành nghề ở ngoài kia, thì cái ngành này nó có cái ý nghĩa gì với chị? Cảm ơn Linda. Thì mỗi người sẽ có một cái niềm đam mê và một cái nghề mà gắn liền với người đó. Thì chị á, là cái nghề giáo dục á, là chị đam mê dữ lắm em. Là chị muốn, giống như là chị ao ước từ hồi lúc nhỏ, chị ao ước là chị trở thành một cái phần ở trong cái sự phát triển của những cái em sau này, thế hệ sau này. Thì đối với chị á, là chị rất là tâm niệm á, là không có cái gì mà qua việc học cả. Việc học là cái priority, chỉ có học thì mới đưa con người trở nên đó là tốt đẹp hơn, xã hội này tốt đẹp hơn. Cái điều đó là được chứng minh rằng 100% đúng, là chỉ có cái giáo dục và chỉ có việc học thì con người, trẻ em sau này, thế hệ sau này có ích cho xã hội nè, rồi làm ra cũng có tiền nè, thì cái xã hội này nó phải phát triển văn minh hơn. Đúng rồi. Và thường thường mình nghe tới hiệu trưởng á, là thường thường mình sẽ thấy là những anh chị lớn tuổi hơn chút xíu, nhưng mà mọi người có bao giờ thấy hiệu trưởng mà trẻ em như vậy chưa? Thì chị có thể chia sẻ chút xíu về hai cái trường học của chị được không? Dạ, thì cái đầu tiên á, chị bắt đầu là 20 tuổi là chị bắt đầu mở một cái trường là IQ Việt Mỹ. Thì cái trường IQ Việt Mỹ là trung tâm dạy kèm.
Thì lúc đầu á là chị chỉ có một cái thôi, tất cả là những các em mà những từ nhỏ cho đến lớn khi mà chị ở bên Mỹ này, chị thấy á là cha mẹ ai cũng có cần cái sự mà, gọi là, đi rước nè, hay là giúp đỡ họ học làm homework. Tại Ừm, vì á cha mẹ thứ nhất là không biết tiếng Anh, rồi thứ hai nữa là cha mẹ đi làm rất là nhiều và không có ai để đi rước con của mình vào lúc mà 2-3 giờ. Thì giống như là Linda biết á là Linda đi rước con á, mà bây giờ đang đi làm mà chạy về đi rước con lúc 3 giờ thì giống như là nó làm cho mình cái ngày của mình nó không được trọn vẹn. Thứ ba nữa là cha mẹ không biết nói chuyện với thầy cô giáo như thế nào và không biết cách dạy con như thế nào để con tiến bộ. Và lúc nào trẻ em Việt Nam mình có một cái khuyết điểm đó là cái ngôn ngữ, vì các em phải học 2 cái ngôn ngữ là ngôn ngữ ở nhà là tiếng Việt và ngôn ngữ ở trường là tiếng Anh, thì cái khả năng mà đọc hiểu các em sẽ chậm hơn các bạn khác. So that's why á là những cái trung tâm IQ Việt Mỹ ra đời là để cho giúp các em cái phần đó là tiến bộ hơn và tự tin hơn và cha mẹ được đỡ lo hơn rất là nhiều. Còn cái trường thứ hai là River Oaks Academy, thì cái River Oaks Academy là một cái trường tư được chính phủ công nhận, gọi là accredited private school. Thì cái trường này là nhận học sinh quốc tế nè, rồi, các hoặc là học sinh local mà không cần đi học ở trường công. Và họ muốn á là có một cái môi trường đặc biệt riêng cho họ, là không cần phải học rất là nhiều bạn, nhưng mà chất lượng thì rất là tốt. Nên á, that's why cái trường River Oaks Academy là cái trường ra đời được 37 năm rồi. Và giống như chị trường private vậy hả chị? là cái Ừm, trường private. Đó là ừm, cái bây giờ IQ Việt Mỹ thì, hiện tại là chị đã có 8 chi nhánh, wow. còn, River Oaks Academy là 2 chi nhánh. Wow! So, cái mà Linh đã thấy đó, đó chính là IQ Việt Mỹ đã giải quyết được cái vấn đề rất là nan giải ở Mỹ nha. Đó chính là đi học giống như nhà em có một bé là 6 tuổi là cứ 3:40 là đón, tại vì nhiều khi đâu có phải ai cũng đi ra được cái giờ đó để đi làm, nhất là những anh chị làm nail hoặc là làm office, không có ai mà đi off giờ đó hết trơn, Đúng chỉ có rồi. là những người stay at home mom thì mới có thể đón con được giờ đó thôi. Hứm. Nhưng mà một cái nữa, thí dụ như mình đón con về mình cũng hông biết làm gì với nó nữa, mình cũng hông biết dạy nó cái gì, mình chỉ có là ô kê ăn cơm, tắm xong ngồi chơi iPad coi phim thôi chứ không biết dạy cái gì. Đó là cái vấn đề mà khi mà cha mẹ rước con về là chỉ cho ngồi chơi nè, hay là Ừm, ăn uống, tại vì nghĩ là con mình học nguyên ngày mệt rồi, dạ, đúng rồi. thì giờ chỉ muốn về nhà cho con relax thôi. Nhưng mà cái momentum á là con mình á là để đi học xong rồi về nó ăn chút xíu bắt đầu nó phải học bài, làm homework, rồi sau đó làm homework thì mình mới nên cho con chơi. Tại vì khi mà em cho con chơi á là khoảng 2 tiếng đến 3 tiếng bắt đầu con nó mệt rồi, khi mà con mệt rồi là con chỉ muốn ngủ thôi, chứ không còn thời gian nữa mà đi học nữa, hay là không còn cái năng lượng để học nữa. Nên á, thường thường á là các em 3 giờ mấy các em về là ăn uống chút xíu khoảng nửa tiếng là vô học luôn. Thì cái môi trường mà IQ Việt Mỹ đưa ra cho các em á, cái môi trường xung quanh là các bạn đều ăn cùng một lúc và đều học cùng một lúc. Dạ, Và khi mà 7 giờ là xong các em đi về là lúc đó các em được về ở chơi với ba mẹ nè, hoặc là đi đi siêu thị hay đi đâu đó tới 8-9 giờ là mấy em được về nhà ngủ. Thì đó là cái sinh hoạt mà chị thấy á là khá đúng và khá khoa học để cho các em có một cái đường học vấn á, nó tiến bộ hơn và không có bị, nhiều cái là, con không hiểu bài nè, ừm, rồi, bị chậm trễ không làm homework nè, rồi lên trường á là rất là buồn. dạ, Khi mà buồn sợ đó là nó dẫn ra rất là nhiều cái việc sau này mà mình không có lường trước được. Nên á, cái việc học á, tại vì các em chỉ biết học thôi mà. Đó, ừm, nên cái môi trường học của các em nó chiếm hết 80% trong cái cuộc đời của các em rồi, là sáng đi học tới chiều, tối, rồi về ăn cơm ngủ. Nên những cái chuyện gì mà xảy ra trong cái ngôi trường của các em á, là những cái chuyện mà rất rất là lớn so với cái cuộc đời của các em. dạ, Nên các em đâu có đi làm, các em chỉ biết học thôi, nên mình cha mẹ nè, hay là thầy cô nè, phải quan tâm đặc biệt cho đến tâm lý của trẻ em nữa. ừm. Cái mà em thấy IQ Việt Mỹ khác với lại mấy cái trường hồi xưa chị biết hông? Bên Việt Nam là lúc nào cũng học thêm, trời, em nghe tới học thêm là em sợ vô cùng luôn á. Tại vì cứ là nhồi trong trường xong rồi nhồi vô học thêm mà học, học liên tục. Thì cái IQ Việt Mỹ vừa học mà em thấy á, bé của em đi về đó là nó active hơn, mỗi lần đi về hỏi "Con ăn cơm chưa?" là ở trên trường đã ăn xong rồi, Hưm. đã ăn xong, đã uống xong, homework làm xong, vừa được chơi vừa được học thì em rất là thích. Nó hông có phải cái kiểu như bên Việt Nam mình là phải nhồi nhét thiệt là nhiều kiến thức. Mà ở đây em thấy là vừa dạy cho con những cái kỹ năng trong cuộc sống nè, vừa giao tiếp với bạn bè, thầy cô giáo, lễ phép nữa, Hưm. mà vừa được học nữa, thì em Yeah, em em thấy rất là thích cảm mấy ơn cái em, IQ. cảm ơn em. Dạ, Yeah. thì trong cái lúc mà chị làm, build những cái ngôi trường đó, chị có cái kỷ niệm nào đáng nhớ hông? Có chứ em, khi mà rất là nhiều kỷ niệm mà chị thấy là trong cái cuộc đời mà chị làm về giáo dục á, là chị sẽ nhớ nhớ hoài luôn. Chị có rất là nhiều bạn mà tốt nghiệp ở những cái trường nổi tiếng như là trường MIT nè, Ừm, trường Stanford, trường Yale, thậm chí là trường Rice luôn. IQ Việt Mỹ là giúp các em ôn bài, luyện tập để thi vô những cái trường đó và đậu được những cái trường đó rồi đó. Các em về thăm chị,
Trời ơi, chị em nói thiệt chứ nhiều khi á, chị nghĩ là cái đó là mình tạo giống như mình gieo một cái giống tốt rồi mình được hưởng trái. Nói chung là khi mà các em về thăm là mình cảm thấy là mình đã tạo ra được một cái điều gì đó rất là tốt cho cuộc sống này. Em có feel được giống như Dạ. chị hông? Là khi mà em làm được một cái gì đó, các em tại vì vô những cái trường đó là không dễ, mà khi mà vô những cái trường đó các em có một cái tương lai quá sáng đi, chưa học xong mà đã được job offer rồi, là được người ta thuê rồi, thuê trước là khi mà học xong là bắt đầu là ký hợp đồng với người ta luôn. Và các em về các em khoe với chị là "Cô Gina, con được cái công ty Amazon, con được cái công ty Google nhận con làm việc rồi và trả lương rất là cao." Nhận vô không phải là vô entry đâu mà nhận vô những cái vị trí rất là lớn, rất là cao, thì tiền lương cũng so với các bạn mặt bằng chung là cũng là cao lắm rồi. Đó là một cái kỷ niệm mà chị không bao giờ quên. Chị nhớ là có một bé là từ từ trường MIT về tới bất ngờ chị mang một cái món quà nhỏ vậy nè, đưa tặng cho chị, nói là giống như đây là gift cho cô Gina đã giúp con mà luyện thi SAT cho con vô được cái trường tốt. Thì, mặc dù là năm đó là năm thứ 2 của em, là em bay từ Boston về, chỉ có ở được khoảng 2 ngày thôi là bay về, nhưng mà mình thấy đó là cái niềm vui, niềm ấm áp của mình. Yeah, Là ở bên trường của mình còn có luyện thi SAT nữa hả chị? đúng rồi em. Hình như em thấy còn có mấy cái lớp khác nữa phải hông? Đúng rồi, có lớp vẽ nè, luyện thi Ừm. SAT nè, thì tất cả những cái hoạt động mà liên quan tới sự phát triển của trẻ là đều có hết. Vẽ là để tài năng bé nè, tập cho bé, luyện cho bé cái nghệ thuật nè, rồi, thì nó phải cân bằng, Dạ. đúng hông em? Là giữa học vấn, rồi còn nghệ thuật nữa. Rồi, thứ hai là SAT thì những cái em mà luyện thi vô đại học, gọi là, luyện thi đại học á, Dạ. là các em phải chuẩn bị rất là nhiều và tập trung rất là cao để có thể luyện một cái kỳ thi lớn để cho các em được vô cái trường đại học lớn. Tại SAT rất là quan trọng. Ừm. Rồi em cũng có nghe qua là chị tốt nghiệp trường đại học Rice và cũng là trường Saint Thomas là hai cái trường rất là nổi tiếng. Yeah. Thì theo cái quan niệm của chị đó thì tại sao bây giờ chị thấy rất là nhiều bạn là phải nghỉ nghỉ ngang không có học đại học, Ừm. thì chị cảm thấy là tại sao? Theo kinh nghiệm của chị á là các em nghỉ học ngang, coi như là học xong lớp 12 lên đại học một cái, hoặc là thậm chí học năm thứ nhất luôn á em, mà nghỉ ngang là tại vì cái đầu tiên á là cái tiền học phí nó cao. Và khi mà các em bị khó khăn trong việc đóng học phí, mà học phí càng ngày càng cao nữa, nên nó rất là Dạ. khó cho các em. Ví dụ giống như là cái trường, public bây giờ á là 145.000 cho 4 năm, trường private school là ít nhất khoảng 250.000 cho 4 năm. Những cái chi phí phát sinh giống như là ăn uống nè, rồi đi lại nè, rồi ở nữa thì nó quá cao đi. Có thể một năm á, cái tiền mà ăn uống ở không tầm khoảng 20.000 một năm nữa. Thì em thấy hông, nếu mà add lại á là, sau 4 năm đó là khoảng cỡ chừng 400.000 là nó quá nhiều cho một cái cuộc đời của các em. Nên các em nghĩ thôi đi làm đi cho nó sướng hơn. Vì, Dạ. nếu mà đi học mà còn phải sau 4 năm mà còn phải nợ mấy trăm ngàn giống vậy thì quá nhiều cho các em. Thì đó là một cái nguyên nhân chính mà rất nhiều em nghỉ học bây giờ, là cắt ngang luôn, học năm thứ nhất là coi như cũng nghỉ luôn. Mỗi lần mà em đọc mấy cái bài post mà người ta ghi là nếu như bạn ước một một thứ có thể là miễn phí ở nước Mỹ, bạn ước đó là gì? Thì ngoài đồ ăn ra thì em toàn là thấy ghi là education, người ta rất là mong muốn những cái education được miễn phí nhưng mà, ờ, hy Tại vọng sao? ngày đó sẽ Tại sao tới. mà nhiều tổng thống lên nó cũng hứa hẹn rằng là sẽ được, miễn student loan á, là Ừm. giống như là student loan nhiều quá nó là một cái gánh nặng rất là lớn cho các em. Nên nhiều tổng thống lên cũng hứa là cho student loan, được giảm student loan hoặc là bỏ cái student loan đó đi, nhưng mà chưa có. Hy vọng sẽ có người làm được cái đó. Chị biết hông, mấy cái student loan nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều tới cái cuộc sống, tại vì với cái student loan nó có thể ảnh hưởng tới cái khả năng mình mượn tiền mua nhà, Đúng rồi. đó, rồi mượn tiền những cái business khác nữa. Cho nên rất là nhiều em phải lựa chọn, chính bản thân em cũng là một trong những người lựa chọn. Ừm. Nhưng mà nếu như mà em có điều kiện em vẫn hy vọng là em được đi học, nhưng mà bản thân Linda là nghỉ học, em nghỉ Ừm. học lúc em đang học tại vì mơ ước châu Á, mà mẹ châu Á là lúc nào con cũng phải là bác sĩ, y tá, cái gì mà trong ngành y đó là mẹ em OK. Thì em nói là em cũng cũng mong muốn, em cũng cố gắng, nhưng mà mỗi người một hoàn cảnh thôi, thì riêng Ừm. cái hoàn cảnh nhà em thì có một mình em đi làm thôi. Mà Ừm. nếu mà mình đi làm thì mình không thể nào mình full time mình học được. Mà mọi người biết để xin cái financial aid, có nghĩa là xin cái trợ cấp của chính phủ á, là chị phải học 12 unit, phải học full time thì mình mới được xin cái đó. Thì nếu em đi làm thì mình không thể học được, mà em đi học không thì không có đi làm đủ. Cho nên là bắt buộc phải chọn một trong hai thì em phải chọn là đi làm. Đi làm. Đó, thì em nói với mẹ em nhớ cái ngày em nói với mẹ em là cho con nghỉ nghỉ học 1-2 năm đi, rồi con đi làm con kiếm tiền. Nếu mà con kiếm tiền mà con kiếm không được á, thì con quay lại con đi học. Nhưng mà nói vậy thôi chứ thực sự quay lại đi học cũng cũng phải cần cái tiền để đi vô, trang trải trong gia đình nữa. Thì good news á là tháng 1 này em sẽ đi học lại.
là sau 7 năm nghỉ học đó mọi người, sau 7 năm thì em sẽ đi học lại để em lấy cái bằng. Nhưng mà bao nhiêu người ở ngoài kia có thể quay lại trường học sau cái tuổi 30, vừa có con, vừa có gia đình, vừa có công việc đủ thứ hết. Thì Rất bởi là vậy lý do là tại sao mà cái lứa tuổi mà đẹp nhất mà để đi học á, là từ 4 tuổi cho tới 22 tuổi là lứa tuổi phải đi học và đẹp nhất để đi học luôn. Thì sau 22 tuổi là mình học nâng cao yeah, hoặc là mình đi làm thôi. Cái tuổi mà 18 đến 22 tuổi, 4 tuổi đến 18 tuổi là bắt buộc phải học rồi ha. yeah. Còn cái 18 tuổi, 22 tuổi là nhiều người, rất rất là nhiều em là bị confused. Có nghĩa là mình học xong lớp 12 rồi, là thôi mình take a gap, gọi là gap year đó em, là mình take gap 1 năm, 2 năm để Là ghép luôn đó. là mình đi làm, xong rồi mình quay lại mình học, hoặc là mình nghỉ chút xíu. 80% là gap luôn, giống như em á, là coi như nghỉ luôn. Mình đi làm kiếm tiền sướng quá, thích quá, rồi các em lại muốn đi làm và nghĩ cái nghề mà mình làm lúc đó là nghề chính tới bây giờ luôn. Cái điều đó rất là sai, vì khi mà các em đi làm, tay chân nè, và đi làm trong cái lúc mà các em được nghỉ á, các em tưởng rằng cái nghề này là nghề hợp với mình nhất. Nhưng mà các em không có nghĩ rằng khi mà các em đi học đại học, học xong đại học các em có một cái nghề chính, thì cái nghề đó là cái nghề nuôi sống cả gia đình mình và cả cuộc đời còn lại của mình luôn. Thì các em không có nghĩ ra điều đó. Ví dụ giống như là các em học 18 tuổi, coi như là xong lớp 12 lên đại học, cái không đi học, lấy 1 năm đi làm cho một cái công ty nào đó nhỏ nhỏ và làm trả lương mười mấy đồng một giờ. Lúc đó là một mình mà, chỉ có single thôi thì mình thấy là đủ. Nhưng mà các em không nghĩ rằng là sau này mình có vợ, có con hay có chồng, có con thì cái tiền đó không đủ nữa. Và khi mà các em quay lại học á, là nó có rất là nhiều thứ cản trở. Thứ nhất là mình có cản trở là từ gia đình, chồng con mình hay là vợ con mình nè, là không có thời gian đi học nè. Rồi cái thứ hai là mình không còn năng lượng để mình đi học nữa. Cái năng lượng mà tích cực, mạnh mẽ nhất đó là lúc 18 đến 22 tuổi. Đúng Là rồi. cái lúc đó là mình chỉ biết đi học thôi, mình không có lo gì trong cuộc sống nữa. Nhưng mà sau 22 tuổi là bắt đầu là có rất là nhiều thứ để lo. Mình phải lo là trả hiếu cho cha mẹ, mình phải lo là mình có chồng, có vợ, mình phải lo có con, rồi mình phải lo là trả tiền thuê, mặt bằng nhà hay là tiền điện nước, thì tất cả những đó. Còn 18 đến 22 là nhiều khi mình, ở chung với cha mẹ được nè, hoặc là làm một cái gì nhỏ nhỏ thôi, giống như là part time thôi. Thì đó là cái vấn đề mà hiện tại rất là lớn, là các em take gap year rất là nhiều. Gap year là giống như nghỉ 1 năm, 2 năm đó, thì các em khó đi học lại. Nên chị nói 18 đến 22 tuổi là cái độ tuổi đẹp nhất và nhiều năng lượng nhất cho các em học. Nhưng mà người ta cũng nói ha, nhiều khi mấy người tỷ phú họ cũng không đi học đại học, họ vẫn thành tỷ phú đó, thì chị nghĩ sao? Em nghĩ á là những cái tỷ phú đó là người ta drop out college từ trường Harvard, từ trường Yale, là cái bản thân của người ta đã là thiên tài rồi, đã là học giỏi rồi. Nhưng những cái người đó mà đã đi học Harvard, đi học Yale mà drop out ra mà trở thành tỷ phú là nó chỉ nằm trong cái 0.1% của dân số thế giới mà thôi. Là những người đó là những người rất rất đặc biệt. So that's why á, là rất là nhiều người trên toàn thế giới này đều biết tên họ. Nhưng mà những cái người mà đa số mà những người xung quanh chỉ biết á, mà không đi học á, thì là không làm được gì cả. Chứ đừng nói chi tỷ phú là những cái việc mà 0.1% gọi là thiên tài, tỷ người mới có một người thôi. Nên mình cũng không có thể nào mà so sánh mình với là những người đó được. Thực ra thì cũng có rất là nhiều bạn, cũng thành công mà không có cần phải đi học, nhưng mà cái giá trị của cái giáo dục vẫn rất là quan trọng. Nếu như mà có thể, tại vì thường thường người ta vì cơm áo gạo tiền hay là vì lý do gì đó người ta phải nghỉ, nhưng mà nếu mà muốn có thể đó, thì Linda nghĩ là chắc ai cũng mong muốn để mình ra để mình học, tại vì cái nền tảng của giáo dục nó rất là quan trọng. At least mình học được một cái gì đó rồi ra mình sẽ xây dựng trên cái nền tảng giáo dục đó. Và, thường thường á, khi mà chị thấy những cái người mà họ bỏ tiền, họ đóng tiền học đồ này kia đó, thì nó có những cái option để cho người ta, để dành tiền cho con đi học. So chị có bao giờ chị nghe qua những cái option để dành tiền chưa? Chị chưa có nghe, thường thường chị chỉ biết là, các em, đi học là mượn student loan nè, hoặc là năm 29 nè, chứ chị không biết là có những cái cách khác. Thì bây giờ chị giống như chắc outdated rồi, Linda có thể cho chị biết làm cách nào để mình có thể save tiền cho con mình học, để cho Yeah. tránh cái trường hợp mà bị bỏ học ngang giống như vậy. Dạ. Thì bản thân Linda cũng mới có bé 4 tháng rưỡi, thì, bản thân mình chưa có được học tới nơi tới chốn, nhưng mà mình sẽ hy vọng con em á là at least ít nhất á là em sẽ lo cho con em được đi học thoải mái nè, nó sẽ không có phải lựa chọn giữa đi học hay là đi làm. Thì ở ngoài kia nó có những cái plan giống như là năm 29, hoặc là cái mượn nợ đi học, Roth IRA những cái đó. Thì cái mà Linda đang mua cho con của Linda đó, đó là em mua theo dưới cái dạng bảo hiểm nhân thọ.
Thì rất là nhiều người nói: "Ủa, tại sao mua bảo hiểm nhân thọ làm chi? Bây giờ con bé nó mới 4 tháng mua làm gì?" Ừm. Nhưng mà nó có rất là nhiều thứ ở dưới đó, tại vì ở dưới tên gọi của bảo hiểm nhân thọ đó, thì con bé nó sẽ được lấy tiền ra, nó được miễn thuế. Ừm. Và quan trọng một cái nữa là cái tiền đó nó không có ảnh hưởng tới cái khả năng xin học bổng hoặc là xin cái financial aid trợ cấp chính phủ. Trong khi những cái giống như là, 529 plan á, cũng là những cái plan rất là tốt, nhưng mà cái 529 plan nó bắt buộc người ta phải sử dụng cái đó cho tiền học. Thí dụ bây giờ con em nó muốn lấy cái tiền đó nó mua xe đi, nó muốn lấy cái tiền đó đám cưới hay nó muốn lấy cái tiền nó mở business đi, thì cái tiền đó có thể là bị phạt hoặc là có thể bị thuế. Nhưng mà bên cái bảo hiểm nhân thọ thì nó muốn làm cái gì đó nó làm, hoặc even em là mẹ của nó, em hông có cho nó sớm đâu nha mọi người, maybe khoảng chừng 30-40 tuổi khi nào mình thấy nó vững, nó hiểu hết rồi đó, thì em mới chuyển cái plan, cái ownership, có nghĩa là cái quyền sở hữu qua cho nó. Còn trước đó em là cái người nắm quyền sở hữu, thì em có thể lấy tiền ra cho nó xài, hoặc là lấy ra cho mình xài, hoặc là mình build một cái business cho nó cũng được. Chị thấy cái cách này hay quá. Nếu mà có dịp á, chị cũng mời Linda tới, trường của chị và để mở một cái workshop, tại vì chị nghĩ là nhiều cha mẹ cũng nên biết về vấn đề này. Nếu mà để dành tiền cho con mình, để cho mình có thể lấy ra bất cứ lúc nào, làm bất cứ mục đích gì cho con mình, khi mà con mình học xong lớp 12 ha em? Học xong là khi học xong Bao 18 nhiêu tuổi. tuổi cũng lấy được hết Bao nhiêu á, tuổi cũng lấy ra miễn được là hết mình để ha? trong đó được mấy năm là mình đã có thể mình lấy được rồi. Thì đó là những cái kiến thức mà chị nghĩ là, ai cũng nên biết. Và nếu mà chị thì chị cũng nên biết luôn, tại vì chị cũng muốn chuẩn bị cho cái hành trình tương lai của con mình sau này. Thì, chị cũng thấy là Linda cũng nên tới trường để mở một cái workshop và Dạ. mời cha mẹ tới để mình biết về vấn đề này nhiều hơn. Em nghĩ là mình cũng nên làm cái đó, chị chưa bao giờ có cái đó, phải hông? Chị chưa bao giờ có cái đó, tại vì Thì chị cũng hông biết là có cái này nữa. yeah, Chị chỉ có thì biết là những cái vấn đề mà rất là cơ bản giống như là student loan, financial aid mà thôi. Hưm. dạ, thì những cái đó nó ảnh hưởng tới cái cuộc sống rất là nhiều. Ở ngoài kia bây giờ hồi xưa thì mình, nó loại cũ, đúng hông? Thì bây giờ nó có những cái loại, mới hơn rồi, cho nên á là những bậc phụ huynh á, mình nên đi tìm hiểu thêm các cái loại để dành tiền cho con mình. Ngoài như là Việt Nam mình thì hay để tiền mua vàng, đúng hông? Mua vàng hay bỏ ngân hàng đồ này Hưm. kia, thì ở ngoài kia nó có rất là nhiều cái kế hoạch. Bản thân Linda để vô cái bảo hiểm nhân thọ cho con Linda, thì hy vọng là hai chị em mình sẽ có một cái dịp để mình mở một cái workshop. Mà Hưm. em nghĩ cái này là những cái mà phụ huynh rất là cần để tìm hiểu. Yeah, cảm ơn em. Thì trước khi mà mình, kết thúc cái buổi hôm nay đó, thì chị có một cái lời khuyên nào cho những cái bạn đang lắng nghe cái kênh The Hustle Network hay không? Cảm ơn em, cảm ơn Linda và cảm ơn các bạn đã nghe đài, The Hustle Network. Gina nghĩ là cái lời khuyên mà Gina cho thế hệ sau này của Gina ha, cho các em học sinh, lúc nào mình cũng phải bắt đầu sớm. Có nghĩa là mình bắt đầu một cái sự nghiệp sớm nè, để cho mình có thời gian để mình chuẩn bị cho cuộc đời mình sau này. Vì nếu mà mình bắt đầu sớm mình có fail thì mình cũng có thời gian để mình làm lại. Và cái thứ hai nữa là mình phải chuẩn bị một cái tài chính tốt cho cái con đường của mình sau này. Thì đó, tất cả những cái vấn đề mà chuẩn bị tài chính nè và bắt đầu sớm đều mang tới lợi ích rất là lớn, là mình có thời gian. Nếu mà mình fail mình cũng có thời gian mình làm lại. Rồi nếu mà mình không có cái sự chuẩn bị cho sau này thì mình sẽ gặp rất là nhiều khó khăn cho cái việc mà ví dụ như bây giờ 30 tuổi đến 40 tuổi em mới bắt đầu lập nghiệp, thì phải cái lúc đó là khi mà em fail là em rất là nản. Nhưng mà 20 tuổi mình fail, mình vẫn đứng tiếp. Và là chị á, là đã fail một lần. Vì lúc đó chị 20 tuổi chị mở một cái daycare, chị fail và chị cảm thấy là không sao, mình đứng lại được. Và chị vẫn đứng dậy, bây giờ là chị có rất là nhiều kinh nghiệm. Nên đó là cái lời khuyên mà chị thấy là các em nên bắt đầu sớm và chuẩn bị tài chính tốt khi mà mình còn trẻ. Thì cảm ơn chị và cảm ơn mọi người đã lắng nghe cái tập ngày hôm nay, và cảm ơn khách mời đặc biệt của em, của chị Jenna, là hiệu trưởng của trường IQ Việt Mỹ và trường River Oaks Academy. Thì hôm nay chúng ta đã cùng nhau chia sẻ về cái tầm quan trọng của giáo dục, cũng như cái việc lên kế hoạch sớm là sẽ giúp cho con em mình trong tương lai nó phát triển và thành công nhiều hơn. Hy vọng rằng những thông tin và chia sẻ ngày hôm nay sẽ giúp cho các bậc phụ huynh có thêm những cái góc nhìn bổ ích và ý tưởng để đồng hành cùng con cái trong hành trình học tập. Và cảm ơn mọi người đã theo dõi. Hẹn mọi người trong cái số podcast tập tiếp theo, và chúc các bạn và gia đình luôn mạnh khỏe và thành công.